trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 260 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, vùng hầu họng của chúng ta, đặc biệt là trẻ trong độ tuổi từ 5 cho đến 15 tuổi, có một cơ quan rất hay bị viêm nhiễm, gây nên các triệu chứng như sốt, đau họng, ho khan, đó là bệnh viêm amidan. Vậy bệnh viêm amidan là gì? Trong chương trình tuần này, chúng tôi mời quý vị lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày cho chúng ta về căn bệnh viêm amidan ở trẻ em. Mời quý vị cùng theo dõi. Dạ, xin kính chào bác sĩ ạ. Xin chào Ngọc Quyên, xin chào tất cả quý vị khán thính giả. Dạ, Ngọc Quyên rất vui khi gặp lại bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay ạ. Dạ, câu hỏi đầu tiên Ngọc Quyên muốn hỏi bác sĩ là xin bác sĩ có thể cho biết một nét khái quát của căn bệnh amidan ở trẻ không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, cái bệnh viêm amidan nó là một trong những cái bệnh lý về tai mũi họng phổ biến nhất, và nó xảy ra cả ở người lớn lẫn trẻ em, mà ở cái độ tuổi từ 5 đến 15 tuổi thì nó phổ biến hơn. Theo cái số liệu thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới thì cái tỷ lệ mắc bệnh liên quan đến cái đường hô hấp trên toàn cầu nó chiếm khoảng 73,7%, thưa Ngọc Quyên. Ở trong đó thì khoảng 30,6% là những người bị bệnh viêm amidan. Bệnh thì nó thường hay tái phát đi tái lại nhiều lần, và nó cũng dễ gây ra những cái biến chứng nữa. Nó ảnh hưởng đến cái sinh hoạt và cái sức khỏe của người bệnh. Bệnh thì nó gặp ở nhiều lứa tuổi. Tuy nhiên như tôi nói ở phần đầu thì cái nhóm độ tuổi từ 5 đến 15 tuổi là cái nhóm thường dễ bị nhất. Thì đó là một vài cái số liệu thống kê để cho Ngọc Quyên cũng như là quý vị khán giả thấy cái mức độ phổ biến của cái bệnh viêm amidan này, thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả. Dạ, thưa bác sĩ, amidan là gì và nó ở đâu và nó có cái vai trò gì trong cơ thể của chúng ta ạ? Thưa Ngọc Quyên, một cái câu hỏi rất là hay, bởi vì chúng ta biết được cái amidan là gì và cái vai trò của nó đối với cơ thể chúng ta thì chúng ta mới thấy được cái tầm quan trọng của cái bệnh viêm amidan, thưa Ngọc Quyên. Thì quý vị khán thính giả biết là cái amidan của chúng ta nó là một cái tổ chức lympho lớn nhất ở trong cơ thể, và nó nằm tập trung ở cái vùng hầu họng của chúng ta này. Nó nằm ở bên dưới cái niêm mạc hầu, nó thành những cái đám hai bên cái thành họng này, và nó hình thành một cái vòng bạch huyết. Nó gọi là cái vòng bạch huyết Van Dier, thưa Ngọc Quyên. Nó gồm có amidan vòm họng này, rồi hay người ta còn gọi là VA đó Ngọc Quyên. Rồi amidan vòi, amidan khẩu cái và amidan dưới lưỡi. Trong đó thì cái amidan khẩu cái là cái amidan lớn nhất mà chúng ta nhìn thấy bằng mắt thường được, và nó cũng là một cái amidan hay bị viêm nhất. Amidan mà chúng ta nhìn thấy đó thì nó gồm có hai cái hạch rất là lớn, hai cái hạch lympho, nó nằm ở hai bên cái vùng hầu họng của chúng ta này, và cái vị trí của nó thì nó lại nằm giao nhau giữa cái đường hô hấp và cái đường tiêu hóa. Chính vì vậy mà nó là một cái cơ quan hay bị viêm nhiễm nhất, thưa Ngọc Quyên. Nói về vai trò của cái amidan này đó thì nó đóng một cái vai trò rất là quan trọng trong cái việc bảo vệ cái đường hô hấp của chúng ta, tránh những cái sự xâm lấn của vi khuẩn vào. Thì nó gồm có hai cái cơ chế. Thứ nhất là nó ngăn chặn cái sự xâm nhập của các cái tác nhân gây bệnh như là virus, vi khuẩn, nấm. Cái thứ hai nữa là cái tổ chức amidan này thì nó tạo ra các cái kháng thể để nó chống lại các cái tác nhân gây bệnh. Đó là hai cái cơ chế chính của amidan. Nó giúp cho cơ thể của chúng ta chống lại được những cái tác nhân gây bệnh từ bên ngoài xâm nhập vào. Thì viêm amidan nó là một cái bệnh rất là phổ biến, thưa Ngọc Quyên. Trong mọi lứa tuổi đều có thể gặp hết, nhưng mà thường thì nó gặp ở cái nhóm độ tuổi từ 5 đến 15 tuổi là cái nhóm tuổi hay gặp nhất, và nó gây ra những cái triệu chứng như là đau rát họng, rồi nuốt đau, ho khan. Nếu mà mình điều trị kịp thời đó thì nó sẽ khỏi hoàn toàn, Ngọc Quyên. Còn nếu mà mình không có chẩn đoán đúng, điều trị kịp thời thì nó cũng dẫn đến một số các cái biến chứng, nó gây ra viêm cái đường hô hấp, đặc biệt là đối với những cái nhóm tác nhân như là liên cầu khuẩn beta tan huyết nhóm A chẳng hạn, thì nó còn có thể gây ra viêm cầu thận cấp, rồi nó gây ra thấp khớp, hoặc là nặng nề hơn nữa thì nó gây viêm nội tâm mạc, nó làm cho hẹp hở van tim. Thì đó là những cái vai trò, cái chức năng của cái amidan đối với cơ thể chúng ta, thưa Ngọc Quyên.
Mời quý vị nhìn lên màn hình để chúng ta quan sát cái hệ thống hệ bạch huyết Van der Rohe, thì nó gồm có cái VA là cái amidan vòm đó, rồi hai bên là amidan vòi, rồi cái amidan mà chúng ta nhìn thấy bằng mắt thường đó là amidan khẩu cái, và cuối cùng là cái amidan dưới lưỡi. Còn cái hình tiếp theo đây là quý vị thấy đó là cái họng bình thường, thì chúng ta nhìn bằng mắt thường cũng có thể thấy hai cái amidan ở hai bên. Còn khi mà amidan nó viêm nhiễm thì nó sưng to lên. Quý vị nhìn thấy ở bên trái màn hình quý vị đó là cái amidan nó sưng rất là to, thì quý vị có thể hình dung ra được là cái amidan ở trong cái vị trí hầu họng của chúng ta dựa theo hai cái bức hình này. Dạ thưa bác sĩ, về bệnh viêm amidan là bệnh gì ạ? Như tôi đã nói ở phần đầu, thì khi mà cơ thể của chúng ta bị nhiễm trùng, nhiễm khuẩn, đặc biệt là cái vùng hầu họng mà bị nhiễm khuẩn đó, thì cái hệ thống bạch huyết nó được kích hoạt, thưa Ngọc Quyên. Khởi đầu là các cái hạch bạch huyết nó sẽ sưng to lên, mà ở đây là chúng ta đang đề cập tới cái amidan, và cái amidan thường sưng to nhạy cảm nhất là cái amidan khẩu cái. Thì cái vòng hạch bạch huyết này đó, khi mà các cái tác nhân gây bệnh nó xâm nhập vào cơ thể thì nó hoạt động mạnh nhất để nó chống lại các cái tác nhân gây bệnh bằng một loạt các cái phản ứng viêm. Thì đối với cái hệ thống mà nó viêm nhiễm đó, thì nó sẽ có 4 cái triệu chứng chính là sưng, nóng, đỏ, đau. Như Ngọc Quyên thấy là lấy ví dụ như là tôi nói để cho Ngọc Quyên với quý vị khán thính giả dễ hình dung ra, khi mà mình bị xước tay chân hay mà mình bị mụn nhọt ở ngoài da đó, thì cái quầng da nó đỏ lên. Tức là các cái hệ thống bạch huyết các cái bạch cầu nó đến nó bao vây cái ổ nhiễm trùng đó, và nó phản ứng lại bằng cách là nó sưng lên, rồi mình rờ vào nó nóng, đụng vào nó đau, mình nhìn thì nó đỏ, thì đó là cái phản ứng viêm của cái hệ thống bạch huyết. Mà cụ thể ở đây thì cái amidan của chúng ta nó sẽ có những cái triệu chứng sưng. Nó có thể gây ra cho con người ta bị sốt, rồi mình nuốt nó đau tại cái vùng amidan, có khi là nó đau cả cái vùng và hầu họng của chúng ta. Thì nói tóm lại đó, cái viêm amidan là cái quá trình phản ứng của cơ thể để chống lại các cái tác nhân gây bệnh mà nó ảnh hưởng tới cơ thể của chúng ta. Và cụ thể ở đây nhất là cái hệ thống bạch huyết Van der Rohe nó phản ứng lại để nó chống lại các cái tác nhân gây bệnh. Và cái cơ quan mà dễ bị tổn thương nhất, rầm rộ nhất đó là cái amidan. Thì cái viêm amidan cấp tính nó thường là nó có những cái triệu chứng rất rầm rộ bởi những cái phản ứng viêm mà tôi trình bày trên. Thì đó là cái căn bệnh viêm amidan, thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả. Dạ. Dạ thưa bác sĩ, những nguyên nhân nào mà gây nên bệnh amidan ạ? Dựa trên cái cấu trúc giải phẫu của cái amidan thì Ngọc Quyên biết là cái amidan nó có rất nhiều các cái khe, cái hốc mà nó lại nằm ở cái vùng hầu họng, cái ngã ba giữa cái đường hô hấp và cái đường tiêu hóa. Cho nên là nó là cái môi trường để cho những cái thức ăn nó bám vào chung quanh cái vùng amidan, vào cái khe, cái góc đó. Cho nên là nó là cái môi trường rất thuận lợi cho vi khuẩn nó xâm nhập vào. Thì nó có những cái nhóm sau đây. Thứ nhất là các cái loại virus. Thì như virus như là adenovirus, enterovirus, rồi parainfluenza, tức là cái á cúm đó Ngọc Quyên, hoặc là herpes simplex, nó cũng có thể gây ra viêm amidan. Đó là virus, phần lớn là do virus, thưa Ngọc Quyên. Còn lại khoảng 30% thì do vi khuẩn. Mà một cái loại vi khuẩn thường gặp nhất và nó cũng gây nguy hiểm nhất đó là cái loại liên cầu khuẩn beta tan huyết nhóm A. Thì khi mà bị nhiễm cái liên cầu khuẩn beta tan huyết nhóm A này thì nó có thể để lại một số các cái di chứng nguy hiểm. Thứ nhất là nó có thể gây ra thấp khớp. Thứ hai nữa là nó có thể gây ra viêm cầu thận cấp, thưa Ngọc Quyên. Và đặc biệt nữa là nó có thể gây viêm màng trong tim, viêm cái nội tâm mạc ở trong tim. Nó để lại cái biến chứng là hẹp hở van tim rất là nguy hiểm. Thì đó là cái vi khuẩn. Còn lại một số ít nữa là những cái người mà có cái tiền sử mắc bệnh về đường hô hấp, nó làm cho mất cái sức đề kháng của cái hệ bạch huyết này đi. Và một số những cái yếu tố thuận lợi như là mình vệ sinh răng miệng kém, những cái người mà hay dùng những cái chất kích thích, thưa Ngọc Quyên, rồi đặc biệt là môi trường. Khi mà mình ở trong một cái môi trường nó ô nhiễm thì nó cũng góp phần làm cho cái amidan nó dễ bị viêm nhiễm hơn. Có một số những cái trường hợp như là thời tiết thay đổi,
đó nó cũng có thể gây ra cái triệu chứng viêm cái đường hô hấp trên, rồi từ đó nó lan vào cái amidan, nó làm cho viêm nhiễm amidan. Tôi cũng xin nhắc lại là đối với lại cái trường hợp viêm amidan mà do cái liên cầu khuẩn beta tăng huyết nhóm A đó, thì nó thường gặp ở cái nhóm độ tuổi từ 5 tới 15 thôi. Người ta cũng ít có ghi nhận nó xảy ra đối với những cái bé mà từ 3 tuổi trở lại, hoặc là trên 15 tuổi thì cũng ít gặp. Cho nên là khi mà con em chúng ta bị viêm amidan á, thì chúng ta nên tới các bác sĩ để các bác sĩ sẽ chẩn đoán và đưa ra những cái phương pháp điều trị nó phù hợp, tránh những cái biến chứng sau này xảy ra, đặc biệt là những cái biến chứng về tim mạch rất là nguy hiểm, thưa Ngọc Quyên. Thì đó là một số những cái nguyên nhân gây lên viêm amidan ở trẻ em. Dạ. Dạ, xin bác sĩ có thể cho biết có mấy loại viêm amidan ạ? Trong thực hành lâm sàng thì các bác sĩ chia ra làm 3 cái loại viêm amidan. Thứ nhất là viêm amidan cấp tính, thứ hai là viêm amidan mãn tính, và thứ ba là viêm amidan quá phát. Thì đối với lại viêm amidan cấp tính thì cái triệu chứng nó rất là rầm rộ. Nó có thể sốt cao, sốt 39-40 độ. Người bệnh cảm thấy là đau rát cái vùng họng, nuốt cũng đau, nói chuyện cũng đau. Và khi mà mình khám thì mình có thể thấy là cái niêm mạc lưỡi của nó trắng lên, và cái niêm mạc của họng thì nó rất là đỏ, phù nề toàn bộ cái vùng hầu họng. Toàn thân thì có thể mệt mỏi, ăn uống kém. Thì những cái triệu chứng của viêm amidan cấp tính nó rất là rầm rộ. Thứ hai nữa là viêm amidan mãn tính. Đối với cái triệu chứng của viêm amidan mãn tính thì khi mà mình điều trị nó không có triệt thì để lâu nó sẽ chuyển sang cái giai đoạn mãn tính. Thì khi mà nó đã chuyển qua giai đoạn mãn tính thì những cái triệu chứng nó không có rầm rộ như là cấp tính nữa Ngọc Quyên. Nó có thể có sốt, thậm chí là nó không sốt nữa, hoặc là nó sốt nhẹ từng đợt một. Và đặc biệt nữa là cái amidan mãn thì cái hơi thở của người bệnh rất là hôi, do nó có mủ ở như cái amidan đó Ngọc Quyên, nó làm cho cái hơi thở của người bệnh rất là hôi. Người bệnh cảm thấy là nuốt nó khó, và như là có một cái cục nào đó ở trong họng. Và khi mà người ta nói chuyện thì mình có cảm giác như là người ta đang ngậm cái kẹo ở trong họng người ta vậy. Đó, cái tiếng nói nó thay đổi. Nó có thể ho khạc đàm do cái tiết dịch ở trong cái vùng hầu họng, và đặc biệt là ở chung quanh amidan đó Ngọc Quyên. Nó có thể sưng to lên, nó chèn ép vào những cái vùng lân cận, đặc biệt là đối với những cái bé béo phì thì nó có thể gây lên cái triệu chứng ngưng thở trong lúc ngủ rất là nguy hiểm Ngọc Quyên. Viêm amidan mãn tính này thì nó cũng có thể gây ra những cái sỏi do những cái bợn, những cái chất tế bào chết ở trong cái amidan đó Ngọc Quyên, nó đóng lại lâu ngày và nó xơ hóa, nó thành giống như là cái sỏi amidan. Thì đối với những cái sỏi amidan này thì nó cũng có thể nó tự bung ra, cũng có thể là phải nhờ tới các cái kỹ thuật viên, người ta dùng các cái dụng cụ để người ta lấy cái sỏi amidan ra, thưa Ngọc Quyên. Cái thứ ba là viêm amidan quá phát. Viêm amidan quá phát thì nó cũng có cái nguồn cơn từ amidan mãn tính. Đối với những cái tác nhân gây bệnh có sẵn trong amidan, và nó chỉ có chờ cái thời cơ khi mà cơ thể của chúng ta nó mất sức đề kháng, cơ thể của chúng ta yếu, bị cảm lạnh chẳng hạn, thì nó sẽ bùng phát lên từng đợt một. Thì cái đó người ta gọi là viêm amidan quá phát, thưa Ngọc Quyên. Nói tóm lại thì amidan nó chia ra làm 3 loại: amidan cấp tính, amidan mãn tính và amidan quá phát. Đó là cái cách phân loại trên lâm sàng mà các bác sĩ thường hay phân loại để đưa ra những cái biện pháp điều trị cho nó phù hợp, thưa Ngọc Quyên. Như vậy là tôi vừa trình bày với Ngọc Quyên và tất cả quý vị khán thính giả những cái nét khái quát nhất về bệnh viêm amidan là gì, các cái thể loại viêm amidan thường gặp. Thì trong chương trình kỳ tới chúng ta sẽ tiếp tục trình bày với quý vị về các cái triệu chứng của bệnh viêm amidan, cũng như là các cái phương pháp điều trị căn bệnh này. Cảm ơn Ngọc Quyên, cảm ơn tất cả quý vị khán thính giả đã quan tâm theo dõi. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về khái niệm và các triệu chứng của căn bệnh viêm amidan ở trẻ em. Trong chương trình kỳ tới, chúng tôi sẽ tiếp tục phần 2 với chủ đề triệu chứng và các phương pháp điều trị bệnh amidan.
Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình mới nhất của chúng tôi về các loại bệnh lý thường gặp và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Cảm ơn quý vị đã luôn đồng hành cùng chúng tôi. Xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.